du học về Đức thì sẽ có những thuận lợi gì và khó khăn như thế nào? Chúng ta thấy về cái phần thuận lợi đầu tiên mà chúng ta thuận lợi và cũng là ưu điểm của cái chương trình này, đó chính là trong suốt cái quá trình các bạn học nghề, các bạn sẽ không phải mất tiền học phí. Tức là các bạn đi học du học về Nhật, các bạn đi du học về Hàn hoặc là đi Úc thì các bạn sẽ vẫn phải mất học phí trong cái quá trình các bạn học nghề. Nhưng riêng đối với cái chương trình du học nghề Đức thì bạn không phải mất học phí, mà trong khi đó cái thời gian các bạn đi thực hành, doanh nghiệp người ta sẽ trả lương cho bạn, doanh nghiệp sẽ trả lương thực hành cho bạn mà bạn không phải mất học phí, vừa được trả lương, cho nên là cái thu nhập của bạn sau trong cái quá trình các bạn học, các bạn vẫn có thu nhập để trang trải cho cái cuộc sống sinh hoạt hàng ngày. Vậy thì cái chương trình du học nghề Đức là cái thuận lợi đầu tiên là phụ huynh chỉ phải chi trả học phí, cái chi phí khoản đi ban đầu thôi, từ những năm thứ hai cái khoản đi ban đầu thôi, còn sang đó các cái khoản sinh hoạt của các bạn thì các bạn sẽ được trợ cấp rồi, cho nên là không cần phải trợ cấp thêm bất kỳ khoản tiền nào nữa. Đó là về cái lợi thế, cái thuận lợi. Còn là cái khó khăn của chương trình du học nghề Đức, đó là du học nghề Đức thì phải yêu cầu các bạn phải có bằng B1, và để có bằng B1, có được cái bằng B1 thì các bạn phải học, nói chung là tiếng Đức khá là khó. Nói dễ thì cũng dễ nhưng mà nó cũng khá là khó, và để đạt được cái trình độ B1 thì cũng không phải dễ dàng gì cả. Thời gian mà các bạn học ở Việt Nam, các bạn sẽ phải học tầm, để lên được trình độ B1 thì học ít nhất là tầm 8 tháng, và sau thời gian 8 tháng thì có nhiều bạn phải học tới 10 tháng, 12 tháng, nói chung là nó cũng khá là khó, cho nên là có nhiều bạn phải học đi học lại. Và sang Đức nữa thì các bạn sẽ phải học tiếp lên B2, và để khi mà hoàn thành cái chương trình nghề thì bạn sẽ có luôn cái chứng chỉ ngoại ngữ tiếng Đức B2, cho nên là cái khó khăn, cái rào cản về ngôn ngữ chính là cái khó khăn lớn nhất của chương trình du học về Đức. Tuy nhiên là với những bạn trẻ, các bạn có quyết tâm, các bạn có năng lực để học tiếng thì các bạn cái rào cản này nó cũng không có quá là khó khăn đối với các bạn, phải không ạ? Nó chỉ mình vừa mới chia sẻ những cái thuận lợi và những cái khó khăn của cái chương trình này. Du học nghề Đức nó mở ra cho các bạn rất là nhiều cơ hội để phát triển tương lai, cho nên các bạn hãy cố gắng để làm sao mình vượt qua được cái rào cản, vượt qua được cái khó khăn này và tiến tới một cái tương lai nó rộng lớn hơn, nó tươi sáng hơn ở một cái đất nước có nền kinh tế xã hội phát triển như là Đức.